Sau một trải nghiệm khá là hài lòng trong dịp lễ tạ ơn lần trước, mình đã trở lại Market 39 để thưởng thức tiếp một bữa tiệc mừng lễ Phục sinh. Và lần này mình có thể bật mí trước với các bạn là nó còn tuyệt vời và thú vị hơn lần trước rất nhiều. Đây là lần đầu tiên mà mình có thể ăn không giới hạn cùng lúc 2 loại tôm hùm và 2 loại cua vô cùng đắt đỏ. Đi cùng với đó là những quầy chế biến trực tiếp các món nóng mà mình có thể vừa xem, vừa có thể hỏi về những loại sốt mà mình chưa biết. Nói chung đây là một bữa tiệc có khá nhiều điều bất ngờ với mình. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và trải nghiệm cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Bây giờ là gần 12 giờ và mình đang có mặt tại khách sạn Intercontinental để tham gia một bữa tiệc Sunday Brunch mừng lễ Phục sinh tại nhà hàng Market 39. Và nếu đây là lần đầu tiên mà các bạn coi clip của mình thì mình cũng xin lưu ý một lần nữa là nhà hàng này không có tổ chức thường xuyên ha. Họ chỉ tổ chức vào những ngày lễ với thời gian, mức giá và danh sách món ăn có phần khác nhau theo từng chủ đề. Dạ ăn câu là 23. Dạ em mời anh. 23. Ở đâu ta? À, cảm ơn em. Đây là bàn ăn của tụi mình ngày hôm nay, một cái view hướng ra đường Hai Bà Trưng rất đẹp. Bàn ghế thì cũng được bày biện theo kiểu tối giản như trước thôi các bạn. Không có gì quá cầu kỳ với dao, muỗng, nĩa và can ăn. Về không gian và cách bố trí thì gần như là không có nhiều sự thay đổi với 6 khu vực chính. Đầu tiên sẽ là quầy đồ ngọt và tráng miệng. Mình quay đó đầu tiên là tại vì bữa nay quầy đồ ngọt trong dịp lễ Phục sinh nhà hàng trang trí rất là kỳ công với đầy đủ các thể loại từ kẹo, bánh, sô cô la, pudding được tạo hình rất là xinh xắn và dễ thương. Phần lớn là chúng ta sẽ có những quả trứng đầy sắc màu, những chú thỏ vui tươi hay là những loại nông sản xanh mướt được làm từ kẹo và sô cô la. Mình thì không rành những câu chuyện phía sau, nhưng theo như mình được biết thì những quả trứng này là một biểu tượng của sức sống mới và cũng là một đại diện cho hình ảnh tái sinh thiêng liêng của Chúa Giêsu. Quầy tráng miệng kế bên thì chúng ta sẽ có bánh mì nướng kiểu Pháp và 5 loại trái cây ha. Di chuyển tiếp vào bên trong thì chúng ta sẽ thấy ngay khu vực hải sản lạnh và quầy sushi với sashimi. Hôm nay thì nhà hàng sẽ chỉ có 3 loại sashimi và một vài loại cơm cuộn khác nhau. Nhưng quầy hải sản bên cạnh thì mình thấy có phần đặc sắc hơn rất nhiều với những loại hải sản có giá trị như là cua, ghẹ, tôm hùm, cua tuyết, cua hoàng đế và có thêm một loại tôm hùm Boston nữa các bạn. Ở phía sau lưng thì nhà hàng sẽ đặt thêm một cái quầy hàu sống và bên dưới là họ sẽ để các loại trứng cá tẩm vị hay là nước cốt chanh để chúng ta có thể lựa chọn ăn theo ý thích. Tổng quan lại thì bữa trưa hôm nay, khu vực hải sản lạnh thì mình sẽ có thêm ghẹ, cua hoàng đế và tôm hùm Boston ăn kèm với các loại sốt ớt xanh, ớt đỏ và một số loại nước chấm quen thuộc của Việt Nam như là nước mắm ớt hay là muối tiêu chanh. Ai mà không ăn được hải sản lạnh như mình thì cứ đem tới quầy đồ nướng ha. Ở đây ngoài việc phục vụ các loại sò nướng, ốc nướng hay thịt nướng BBQ thì nhà hàng còn có hỗ trợ hâm nóng hay là nướng lại theo yêu cầu của khách hàng. Và theo như thông tin từ bếp chia sẻ thì trưa nay tôm hùm mình sẽ chỉ có 2 loại sốt là bơ tỏi với mỡ hành. Nên một nửa mình sẽ nướng bơ tỏi và một nửa thì mình sẽ nhờ bếp luộc sơ để cảm nhận được rõ ràng nhất cái vị nguyên bản của hải sản hôm nay. So với tiệc tối thì layout buổi trưa, nhà hàng đã ưu tiên dành hẳn một cái đảo lớn để bày biện những loại phô mai, bánh mì và thịt nguội. Đứng ở quầy này chừng 1-2 giây thôi là các bạn có thể cảm nhận được cái mùi sữa tươi lên men đặc trưng từ các loại phô mai của châu Âu như Brie, Camembert hay là Emmental huyền thoại trong bộ phim hoạt hình Tom and Jerry. Bao bọc xung quanh đó sẽ là những quầy khai vị và các món ăn nhẹ như là cá hồi muối rượu, gỏi cá sốt Peru, pasta sốt pesto và còn có cả gỏi củ hủ dừa của Việt Nam. Và nếu bạn là fan của những món ăn đường phố Mexico thì chúng ta sẽ có thêm quầy bánh quesadillas nhân hải sản với lại một quầy nữa là quầy nachos được ăn chung với một khối phô mai hình bán nguyệt mà các bạn đang thấy có tên là phô mai cracklet. Để thưởng thức món này thì người ta sẽ làm nóng và cạo cái lớp phô mai tan chảy ở phần bề mặt lên trên từng miếng khoai tây rồi phục vụ chung với bánh bắp nghiền, thịt bò băm và một số gia vị cây nồng đặc trưng. Takoyaki thì có lẽ là mình cũng không cần phải nói nhiều vì nó đã quá phổ biến ở Việt Nam rồi. Phần nhân ở đây mình thấy bạn này làm có tôm và bạch tuộc. Thao tác của bạn cũng rất gọn gàng chứ không phải kiểu là mới làm đâu nha. Và kế bên là quầy gan ngỗng áp chảo được chế biến nóng và ăn kèm với sốt xoài cùng với phần đế là bánh mì nướng. Hôm trước mình ghé thì nó ở sau quầy chế biến sẵn các bạn, nhưng hôm nay thì nhà hàng đem nó ra ngoài mình thấy rất là hợp lý. Một quầy nữa cũng được làm trực tiếp, đó là quầy trứng Benedict, một món ăn sáng kiểu Mỹ mà mình rất muốn làm thử ở nhà nhưng mình chưa từng ăn ở một nơi nào gọi là chuẩn chỉnh nhất. Thì hôm nay chính là một cơ hội rất tốt để mình có thể học hỏi thêm những gì mà mình chưa biết.
Các món ăn còn lại ở quầy cá viên, quầy món chính và quầy xá xíu, vịt quay thì mình thấy là vẫn như cũ, vẫn là đùi cừu nướng, beef Wellington hay là các loại bánh nướng, súp, đồ xào mà các bạn có thể tham khảo thêm ở video trước mình cũng có nói khá là chi tiết. Còn bây giờ thì mình sẽ về bàn nghe nhạc sống và thưởng thức những món ăn mới mà mình nghĩ là rất thú vị trong ngày hôm nay. Đầu tiên sẽ là món nachos được ăn cùng với khoai tây luộc, thịt bò băm và phô mai raclette. Ấn tượng đầu tiên của mình về món ăn này là nó sẽ hơi nồng cái mùi ngũ vị hương từ phần thịt bò băm, nhưng nó không có bị dai dẳng mà biến mất rất nhanh nhờ vào lượng tinh bột và độ ngọt của khoai tây, kết hợp với cái mùi sữa lên men từ phô mai và một chút độ giòn thơm từ miếng bánh bắp nghiền. Món này nguyên bản mình đoán là nó sẽ cay hơn, nhưng ở đây nhà hàng làm như vậy với mình là giải pháp an toàn và rất khéo. Ai cũng có thể ăn được và mình rất thích món ăn này. Trứng Benedict thì cũng vậy, mình rất thích luôn. Nhà hàng sử dụng trứng mới nên cái phần lòng đỏ nó có độ béo rất thanh, ăn không có bị tanh mà lại rất ngọt sữa, rồi quyện cùng với cái độ mềm và mặn nhẹ của cá hồi, độ xốp của bánh muffin và động lại là vị bơ thơm từ sốt Hollandaise, có thể nói là rất dễ chịu. Và jambon nướng dứa tiếp tục là một món ăn hoàn hảo đối với mình. Jambon rất là mềm nha, nó có một chút độ béo từ phần viền mỡ và phảng phất một chút hương thơm của gỗ. Độ mặn thì cũng không nhiều, và khi ăn thì mình nên ăn chung với một lát dứa, cắn vào nó sẽ tan ra như kẹo luôn các bạn. Rất ngọt ngào và đây thực sự là một món ăn tuyệt vời trong ngày lễ Phục sinh. Về sashimi thì chắc là mình cũng không đánh giá nhiều. Market 39 sau 2 lần trải nghiệm thì mình thấy họ không có mạnh về chủ đề này. Cá ngừ hôm nay không có tươi, còn cá hồi với cái chẻm thì rất tươi, nhưng lại cắt quá mỏng. Đơn cử như là miếng cá hồi này, mình ví dụ thôi ha, cắt như vậy là để ngâm tương chứ không phải là ăn sashimi. Và phần hải sản có lẽ là được mọi người trông đợi nhiều nhất. Mình cũng vậy, lần trước thì mình đã có một trải nghiệm không được trọn vẹn cho lắm với hải sản ở đây, nhưng hôm nay có thể nói là nhà hàng đã cải thiện hoàn toàn. Điển hình như là con tôm hùm Boston mà mình đang cầm trên tay, được nướng sơ lại với bơ tỏi, có phần thịt rất chắc, vị bơ tỏi cũng khá nhẹ nhàng, nên cái chất dai ngọt nước của tôm mình vẫn cảm nhận được rõ ràng. Một điểm cộng nữa là con tôm này nó có gạch nha, gạch của nó rất nhiều, chạy dọc từ phần đầu cho tới gần phần đuôi luôn. Ăn nướng bơ tỏi với nó là rất hợp lý, nó vừa bùi, vừa béo mà lại vừa thơm. Và đặc biệt là ngon nhất là khi chúng ta kết hợp nó với phần thịt đầu tôm. Cái này là mình chia sẻ thẳng thắn luôn là nếu đã ăn tôm hùm hay là cua ghẹ cũng vậy. Nếu được thì mình nên ăn size lớn, nó mới có nhiều thịt các bạn. Thịt ở phần đầu, thịt ở phần que hay là phần càng, mình đều có thể tách được dễ dàng. Như phần càng của con tôm này là siêu chất lượng luôn, nó gần như là vẫn giữ được cái màu đỏ đậm của phần vỏ, và khi ăn mình sẽ cảm nhận được cái độ sáp nhẹ và một chút vị lợ lợ của muối biển bên trong phần càng tôm. Cua hoàng đế thì nhà hàng đã tách sẵn phần càng và chân cho mình rồi, mình chỉ việc gỡ nhẹ phần vỏ ra là có thể lấy được trọn vẹn phần thịt bên trong. Điểm đặc trưng nhất của phần thịt này là nó có độ dai và chắc được liên kết rất chặt chẽ bên trong phần thịt. Khi nhai thì cái chất ngọt nó mới tiết ra và chạy dọc theo từng thớ thịt, rất là lạ miệng. Độ ngọt thì vẫn có, nhưng cái chất ngọt của nó sẽ không sâu bằng cua Cà Mau của nước mình. Còn đây là tôm hùm của Việt Nam ha, một con tôm hùm cỡ trung có chất thịt siêu chắc và siêu ngọt nước từ vùng biển ấm. Đây chắc chắn sẽ là nguyên liệu mà mình đánh giá là 10 điểm cho ngày hôm nay. Ăn không cũng ngon mà nướng bơ tỏi cũng ngon, rất đáng đồng tiền. Các loại hải sản khác như ốc bưu lót, sò long nướng mỡ hành hay là mực nướng thì cũng có một chất lượng khá ổn. Nhà hàng tẩm ướp họ không có sử dụng nhiều gia vị nên chất thịt sò, ốc hay mực tại đây vẫn thể hiện được cái độ tươi, dai và không có bị lấn át đi cái hương vị nguyên bản. Với cua và ghẹ thì mình còn bất ngờ hơn, con nào con nấy cũng đầy thịt với tỷ lệ trung bình đều trên 90%. Mình ăn luộc cũng được hoặc nhờ bếp làm món sốt ớt cũng được. Gia vị ở đây nhìn chung là họ nêm nếm theo kiểu đại chúng nên thành ra là sốt ớt cũng không có cay lắm, nó giống với kiểu sốt cà nhiều hơn. Nên nếu mà các bạn cần một món sốt ớt đậm đà bản sắc của Sing hay kiểu hoa gì đó thì có lẽ là không nên kỳ vọng quá nhiều khi tới đây. Và lâu lâu trong lúc ăn thì các bạn nhân viên cũng sẽ chào mời mình một vài món ăn đặc sắc mà không có trên quầy live, như sushi gan ngỗng hay là bánh tacos tôm hùm sốt bơ xoài. Trừ gan ngỗng ra là cá nhân mình ăn không quen thì bánh tacos rất ngon, đậm vị tươi mát của trái cây và có một chút hương thơm từ bánh lẫn tôm hùm. Các món ăn còn lại như cơm chiên sò điệp hay các loại bánh ăn chơi như takoyaki và bánh nướng phô mai thì cũng có một chất lượng khá tốt. Takoyaki ở đây cái chất bột được nướng rất thơm, cá ngừ bào cũng rất thơm mà không có bị mặn, nói chung là về nguyên liệu và kỹ thuật là không thua gì các nhà hàng Nhật. Cơm chiên sò điệp thì có lẽ là được đảm nhận bởi bếp Yuchu nên phần cơm được xào rất tơi và phần sốt tương đen thì cực kỳ đậm chất Á Đông. Bánh nướng phô mai cũng vậy, Market 39 luôn luôn chứng tỏ cho mình thấy là nhà hàng luôn có một tay nghề đỉnh cao trong việc làm ra các loại bánh nướng. Mình vẫn còn rất thèm cái mùi bánh táo nướng của nhà hàng hôm lễ tạ ơn và hôm nay mình lại được thưởng thức tiếp tục những cái bánh tạc mặn, thơm lừng phô mai với 3 tùy chọn là nhân xúc xích, cá hồi thì là và jambon.
Và cuối cùng là các món tráng miệng có kem, bánh ngọt, sô-cô-la tạo hình và các loại pudding. Chất lượng thì mình thấy bình thường thôi, nhưng khâu trang trí hôm nay phải nói là nhà hàng làm rất tâm huyết và thậm chí là rất sáng tạo trong việc biến tấu lại một món tráng miệng mà mình hay ăn như là dương chi cam lộ. Bên trong quả trứng này chính là phần chè xoài đó các bạn. Xung quanh là bột bán ha, và độ ngọt béo của chè, giờ đây sẽ là độ ngọt béo của sô-cô-la trắng. Rất lạ nhưng cũng rất thú vị. Và kết lại, Market 39 sau 2 lần trải nghiệm cả buffet tối và buffet trưa thì mình thấy những gì cần cải thiện là họ đã làm gần như là quá tốt rồi. Mức giá lần này tuy có cao hơn lần trước nhưng nó lại khiến cho mình cảm thấy đáng tiền hơn, đặc biệt là về chất lượng của phần hải sản. Trong cùng một bữa tiệc mà nhà hàng có thể quy tụ được nhiều loại hải sản cao cấp với một cái chất lượng đồng đều như thế này, phải nói là rất đáng khen, và mình mong là nhà hàng sẽ luôn giữ được phong độ này trong tương lai. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất, review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.